trong hầm bông engine bike workshop non nung takan eh. mà sáng nó cái trái rồi mà sơ cổ hồng bông là cái trái con rồi cái trái chết thì đi pipi không đủ đi tâm đủ thế tê mình xem phật ok lai ông bông khởi phốt đi. Được rồi. Vô góc sau đây cũng chịu đi hạt cho mình. cho nên là cái trái đầu khai tới Có cái chia lắm này. mang củ bạch hiến 19 October 2025 bạch vòng cho hà xịn thế mình sang ngào kiểu hơn nè thủ đình sang ngào tu diễn cả không tại vì mình là chỉ nên đi ngã ấy sai bộ cái xịt thôi vậy bạch bông trong hiểm bông in bạch chỉ trong chỉ nào bông ấy trong willing cần ball điếu tu diễn cả phần này nên đã cái shop thiên hay tay làm tần đệ mình dùng chỉ đơn giản như cái bịch cái đi hết cái nào cũng mình mà mình bố này thành cần hơn này mà mình bố này mình bao nhiêu cái đi hết bài bị xịt chỉ chia sẻ mình cả ta willing to ball là này chỉ để nhập hồ sơ mình là xịn chỉ lệ sẵn tiền kinh bố này trái đi cái này chỉ là những tiền kinh willing willing cái trái tan cái willing cái trái tan mà mình là just a bông thum chân là cái bụi bì tại mình hồ cái trái nhưng mà cái này nó bộ nó lại làm cho anh chứ cho nên có mấy thum chân này tại ai ông bông thả cái rộng này tại chỉ là bộ xin này tôi đã chỉ cái bụi bì tại tôi với hồ hình khen Cái nô đó đi chặn. chụp bốc sọng Nó ngậm một tờ này nó bật đi. lật kia Ai bụi bách sẽ xí vì nó xí mà khác đấy. Ai bị xí hả? Đấy mà hả? time change to piston Kamu spokojnie panam się to unosi.
Hungolo ha. Ai nuôi. Chị hết đi, tại mình chỉ ngon đủ chai nữa. Chị hết không cái vụ luôn nè. Chị xì chỉ ngon cái phít chai nữa. Anh bàn hi, dính hồ lại. Vài dính hồ. Anh biết kỹ đi, anh chết kỹ đi. Không ngon nhiều thôi. Sao ta? Đi khẩn nhìn cái súng mà lại đi. Mà bên mình anh long lụi. Dàn kia cầm bó luôn. Chị nhìn cái phít chai chai. Vài dính hồ. Ban mình chai biết kỹ đi. Cái mong mong này. Ta bultu nhiều ngã tên sau tên phanam. Cái bụi bì hấp tắc mấy mấy lại engine on cái fit chain tu hin running condition in anh cái sim amawang wiring ho chu aha tan le tolwa ki koi phana chen le ban nei chan en hulin alung du jin lai thia ein sim do tan tol thein en sim de amawang tang hi to hi head ho sukur ho magat ho tampi man cha hial di amna lai hi chan chi tan te